Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với Sử Talk. Trong dòng chảy hàng ngàn năm của lịch sử dân tộc Việt Nam, có những trang sử vàng trói lọi, nhưng cũng có những trang sử thấm đẫm máu và nước mắt, để lại nỗi ám ảnh khôn nguôi cho hậu thế. Chúng ta thường nhắc đến Nguyễn Trãi như một danh nhân văn hóa thế giới, một bậc khai quốc công thần tài hoa lỗi lạc, người đã viết nên Bình Ngô Đại Cáo, bản tuyên ngôn độc lập thứ hai của dân tộc. Thế nhưng, định mệnh trớ trêu thay, chính người anh hùng ấy lại là nạn nhân của vụ án thảm khốc nhất thời Lê Sơ. Một vụ án mà mỗi khi nhắc lại, lòng người không khỏi quặn thắt vì hai chữ oan khiên. Đó chính là vụ án Lệ Chi Viên, hay còn gọi là vụ án Vườn Vải, xảy ra vào năm Nhâm Tuất 1442. Một đêm định mệnh, một cái chết đột ngột của bậc quân vương, và kết cục là bản án chu di tam tộc tàn khốc giáng xuống dòng họ Ức Trai. Liệu đó đơn thuần là một tai nạn, hay là đỉnh điểm của một âm mưu chính trị thâm độc nơi cung đình? Tại sao một Nguyễn Thị Lộ tài sắc vẹn toàn lại bị gán cho tội danh giết vua? Và bức màn bí mật nào đã che phủ sự thật suốt hàng trăm năm qua? Hôm nay, hãy cùng Sử Talk lật lại hồ sơ lịch sử, đi sâu vào những góc khuất tăm tối nhất của triều đình nhà Hậu Lê, để thắp một nén tâm hương, tưởng nhớ những người đã khuất trong thảm án Lệ Chi Viên. Để hiểu rõ ngọn ngành của bi kịch này, trước hết chúng ta cần quay ngược thời gian, trở về bối cảnh nước Đại Việt những năm đầu triều Lê. Sau khi cuộc khởi nghĩa Lam Sơn toàn thắng, Lê Lợi lên ngôi, lập ra nhà Hậu Lê. Tuy nhiên, sau ánh hào quang chiến thắng là những cơn sóng ngầm dữ dội của cuộc tranh giành quyền lực. Triều đình lúc bấy giờ chia thành hai phe rõ rệt. Một bên là các võ quan xuất thân từ Thanh Hóa, những người cùng Lê Lợi vào sinh ra tử nơi rừng thiêng nước độc. Một bên là các quan văn, những trí thức nho học uyên bác mà tiêu biểu là Nguyễn Trãi, người gốc Bắc Hà. Sự mâu thuẫn về tư tưởng trị nước và nguồn gốc xuất thân đã tạo nên những rạn nứt không thể hàn gắn. Năm 1433, Lê Thái Tổ băng hà, vua Lê Thái Tông lên ngôi khi mới 11 tuổi. Vị vua trẻ này được đánh giá là người thông minh, quyết đoán, nhưng cũng rất đa tình và có phần phóng túng. Triều đình lúc này như một chảo lửa. Các đại thần như Lê Sát, Lê Ngân lộng quyền, khiến vua Thái Tông, dù còn trẻ, đã nung nấu ý định tước bỏ quyền lực của các công thần để củng cố ngai vàng. Trong bối cảnh nhiễu nhương đó, Nguyễn Trãi, người anh hùng dân tộc, linh hồn của cuộc kháng chiến chống Minh, lại chọn cách lui về ở ẩn tại Côn Sơn. Ông chán ghét cảnh tranh giành danh lợi, muốn tìm sự thanh thản giữa thiên nhiên. Nhưng lịch sử không cho ông được nghỉ ngơi. Bên cạnh Nguyễn Trãi, chúng ta không thể không nhắc đến một nhân vật then chốt, bà Nguyễn Thị Lộ. Bà quê ở làng Hải Triều, tỉnh Thái Bình, nổi tiếng là người phụ nữ tài sắc vẹn toàn. Tương truyền, cuộc gặp gỡ giữa bà và Nguyễn Trãi bắt đầu bằng một câu hát đối đáp đầy tình tứ khi bà đang bán chiếu gon. Không chỉ là một người thiếp yêu, Nguyễn Thị Lộ còn là tri kỷ văn chương của Nguyễn Trãi. Bà được vua Lê Thái Tông rất trọng dụng, phong chức lễ nghi học sĩ, chịu trách nhiệm dạy lễ nghi và văn hóa cho các cung nữ trong hoàng cung. Việc một người phụ nữ được vua phong chức tước và thường xuyên ra vào cung cấm là điều hiếm thấy, chứng tỏ tài năng và tầm ảnh hưởng của bà là không hề nhỏ. Nhưng chính sự ân sủng này, chớ trêu thay, lại là mầm mống cho những tai họa về sau. Trong hậu cung lúc bấy giờ, cuộc chiến giành ngôi thái tử cũng khốc liệt không kém. Bà Nguyễn Thị Anh, mẹ của hoàng tử Bang Cơ, và bà Ngô Thị Ngọc Giao, mẹ của hoàng tử Tư Thành, sau này là vua Lê Thánh Tông, đang ở thế đối đầu. Nguyễn Trãi và Nguyễn Thị Lộ, dù muốn hay không, cũng đã bị cuốn vào vòng xoáy của cuộc tranh đấu quyền lực này, khi họ được cho là có xu hướng ủng hộ phe của bà Ngô Thị Ngọc Giao, người đại diện cho sự đức độ và nhân từ. Như vậy, trước khi đêm định mệnh tại Lệ Chi Viên diễn ra, mây đen đã phủ kín bầu trời chính trị Đại Việt. Những mâu thuẫn ngấm ngầm chỉ chờ một mồi lửa để bùng nổ thành một thảm họa. Mùa hè năm Nhâm Tuất 1442, vua Lê Thái Tông, khi ấy mới 20 tuổi, đang ở độ tuổi sung sức nhất, quyết định tổ chức một cuộc tuần du về miền Đông để duyệt binh tại thành phố Chí Linh, Hải Dương ngày nay. Đây không chỉ là một chuyến đi quân sự thông thường, mà còn là dịp để nhà vua thưởng ngoạn phong cảnh và thể hiện uy quyền. Sau khi duyệt binh, nhà vua ghé thăm Côn Sơn, nơi vị lão thần Nguyễn Trãi đang ẩn cư. Tại đây, vua đã có những ngày tháng thư thái, đàm đạo văn chương và việc nước cùng Nguyễn Trãi. Có lẽ đây là những giây phút bình yên cuối cùng
trong cuộc đời ngắn ngủi của vị vua trẻ. Trong thời gian lưu lại Côn Sơn, lễ nghi học sĩ Nguyễn Thị Lộ cũng có mặt để hầu hạ vua. Sự thông tuệ, khéo léo và nhan sắc mặn mà của bà ở độ tuổi 40 vẫn khiến nhà vua trẻ say mê và tin cậy. Khi vua quyết định hồi loan trở về kinh thành Thăng Long, ông đã yêu cầu Nguyễn Thị Lộ đi theo để tiếp tục hộ giá và chăm sóc. Nguyễn Trãi dù lo lắng cũng không thể chối từ mệnh lệnh của quân vương. Ông tiễn vua và người vợ yêu quý lên đường, mà không ngờ rằng đó là lần cuối cùng ông được nhìn thấy họ bình an. Đoàn ngự giá rời Côn Sơn, đi dọc theo sông Đuống để trở về Kinh Đô. Ngày 16 tháng 8 âm lịch, tức ngày 19 tháng 9 năm 1442, đoàn thuyền rồng cập bến tại Lệ Chi Viên, thuộc huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh ngày nay. Lệ Chi Viên nghĩa là vườn vải. Nơi đây vốn là một hành cung nghị mát, nổi tiếng với những vườn vải xanh tốt bạt ngàn. Khung cảnh thanh bình thơ mộng của vùng quê Kinh Bắc dường như đối lập hoàn toàn với cơn bão tố sắp ập đến. Đêm hôm ấy, vua Lê Thái Tông nghị lại tại Lệ Chi Viên cùng với Nguyễn Thị Lộ. Theo chính sử ghi lại một cách vắn tắt và đầy ẩn ý, vua thức suốt đêm với Nguyễn Thị Lộ rồi băng hà. Cụ thể, sách Đại Việt Sử Ký Toàn Thư chép rằng vua đi tuần về miền Đông, đến chơi nhà Nguyễn Trãi rồi bị bạo bệnh mà mất. Các quan bí mật đưa linh cữu về. Ngày 6 tháng 8 về đến Kinh, nửa đêm vào đến cung mới phát tang. Mọi người đều nói là Nguyễn Thị Lộ giết vua. Sự việc diễn ra quá nhanh và đột ngột. Một vị vua trẻ khỏe mạnh, vừa mới duyệt binh oai phong lẫm liệt, chỉ sau một đêm đã đột ngột qua đời. Không có thái y bên cạnh kịp thời cứu chữa, mọi thông tin bị phong tỏa. Cái chết của vua Lê Thái Tông ngay lập tức trở thành một nghi án chấn động. Và mũi dùi dư luận dưới sự điều hướng của triều đình lúc bấy giờ đã chĩa thẳng vào người phụ nữ duy nhất ở bên cạnh vua trong đêm định mệnh, Nguyễn Thị Lộ. Hùng tin vua băng hà bay về kinh thành Thăng Long như sét đánh ngang tai. Ngay lập tức, triều đình dưới sự thao túng của tiên tử Hoàng Thái hậu Nguyễn Thị Anh và các đại thần phe cánh đối lập đã hành động một cách tàn khốc và chóng vánh. Nguyễn Thị Lộ lập tức bị bắt giam. Nguyễn Trãi cũng bị giải về kinh ngục. Điều đáng sợ nhất của vụ án này là sự độc đoán. Lợi dụng tình thế hỗn loạn, phe cánh đối lập đã bỏ qua mọi quy trình tố tụng thông thường của luật pháp nhà Lê. Không có sự tham gia của Tam Pháp Ty, cơ quan xét xử tối cao, không có điều tra công khai, minh bạch và tuyệt nhiên không có một lời bào chữa. Chỉ dựa vào việc vua chết khi ở cùng Nguyễn Thị Lộ, triều đình đã quy kết cho bà tội mưu sát vua và khép Nguyễn Trãi vào tội chủ mưu. Ngày 16 tháng 8 năm Nhâm Tuất 1442, một bản án kinh hoàng chưa từng có trong lịch sử được ban ra. Chu di tam tộc, dòng họ Nguyễn Trãi. Chu di tam tộc nghĩa là giết sạch ba họ cha, họ mẹ và họ vợ. Đây là hình phạt tàn khốc nhất trong luật pháp phong kiến, vốn chỉ dành cho tội đại nghịch vô đạo. Hãy tưởng tượng bầu không khí tang thương bao trùm lên kinh thành Thăng Long vào những ngày cuối thu năm ấy. Sử sách ghi lại một con số đau lòng. Có tới khoảng 400 người đã bị giết hại trong vụ án này. Hàng trăm người, từ những bậc lão niên râu tóc bạc phơ cho đến những đứa trẻ còn nằm trong nôi, đều bị lôi ra pháp trường. Máu nhuộm đỏ cả một góc trời. Những tiếng khóc than, ai oán vang vọng khiến trời đất cũng phải sầu thảm. Nguyễn Trãi, người anh hùng dân tộc, linh hồn của cuộc kháng chiến chống quân Minh, người từng viết: việc nhân nghĩa cốt ở yên dân, quân điếu phạt trước lo trừ bạo. Giờ đây lại phải chết một cách đau đớn và tủi nhục dưới lưỡi gươm của chính triều đại mà ông đã dành cả đời để phụng sự. Còn lễ nghi học sĩ Nguyễn Thị Lộ, tương truyền bị đìm xuống sông, mang theo nỗi oan thấu trời xanh xuống suối vàng. Nhưng sự tàn độc chưa dừng lại ở việc giết người. Triều đình còn ra lệnh thu hồi và tiêu hủy toàn bộ các tác phẩm thơ văn của Nguyễn Trãi. Một cuộc tàn sát văn hóa quy mô lớn đã diễn ra, khiến di sản của một bậc vĩ nhân bị thất lạc nghiêm trọng suốt nhiều thế kỷ. Đây mới thực sự là mất mát lớn nhất của dân tộc. Tuy nhiên, trong bi kịch tột cùng ấy vẫn còn một phép màu. Sử cũ chép rằng
Các con cháu của Nguyễn Trãi phần lớn đều bị giết hại, nhưng giữa cơn bão táp truy sát, một người vợ lẽ của ông là bà Phạm Thị Mẫn lúc đó đang mang thai 3 tháng, đã may mắn trốn thoát được về vùng đất Mường. Bà đã sinh ra người con trai duy nhất sống sót là Nguyễn Anh Vũ, nuôi nấng ông trong bí mật, chờ ngày giải oan. Dân gian đau xót, nhưng trước uy quyền và lưỡi gươm đẫm máu, không ai dám lên tiếng. Nỗi oan của Lệ Nhi Viên như một tảng đá khổng lồ đè nặng lên lương tâm của thời đại, nằm im lìm chờ đợi công lý. Vậy thực sự, điều gì đã xảy ra tại Lệ Chi Viên vào đêm hôm ấy? Đến nay, dù bức màn bí mật vẫn chưa được vén lên hoàn toàn, nhưng qua lăng kính của lịch sử và y học hiện đại, chúng ta có thể đưa ra những giả thuyết xác đáng hơn. Thứ nhất, về cái chết bất ngờ của vua Lê Thái Tông, nhiều nhà nghiên cứu y học cho rằng nhà vua có thể đã qua đời do chứng thượng mã phong hoặc đột quỵ do trúng gió độc. Với thể trạng của một người vừa đi đường xa vất vả, lại làm việc quá sức và sinh hoạt không điều độ, việc xảy ra tai biến mạch máu não là hoàn toàn có cơ sở. Trong điều kiện y học thời đó còn hạn chế, việc cấp cứu thất bại là điều dễ hiểu. Do đó, việc vội vàng quy kết Nguyễn Thị Lộ đầu độc vua mà không có bằng chứng pháp y là vô cùng thiếu thuyết phục. Thứ hai, và quan trọng hơn cả, là thuyết âm mưu chính trị. Giới sử học hiện đại đều nghiêng về giả thuyết. Vụ án Lệ Chi Viên thực chất là một cuộc thanh trừng đẫm máu, được sắp đặt bởi tuyên tử Hoàng Thái Hậu Nguyễn Thị Anh. Tại sao bà ta phải ra tay tàn độc đến vậy? Câu trả lời nằm ở hai chữ: quyền lực. Lúc bấy giờ, con trai bà là Thái tử Bang Cơ, tức vua Lê Nhân Tông sau này, mới chỉ là một đứa trẻ, ngôi vị chưa thực sự vững chắc. Trong cung đình lại lan truyền tin đồn khủng khiếp rằng Bang Cơ không phải con ruột của vua, mà Nguyễn Thị Anh đã mang thai trước khi vào cung. Nếu vua Lê Thái Tông còn sống và phát hiện ra sự thật này, ngai vàng của mẹ con bà chắc chắn sẽ sụp đổ. Nguy hiểm hơn, bà Tiệp Dư Ngô Thị Nhọc Giao lại vừa sinh được hoàng tử Tư Thành, tức vua Lê Thánh Tông sau này, người có tướng mạo đế vương, lại được phe cánh của Nguyễn Trãi hết lòng phò tá. Sợ bí mật bị bại lộ và lo sợ vây cánh của Nguyễn Trãi sẽ đưa Tư Thành lên thay thế, phe Nguyễn Thị Anh đã nhân cơ hội vua chết đột ngột để nhất tiễn hạ song điêu, vừa diệt khẩu, vừa xóa sổ hoàn toàn phe đối lập. Nỗi oan khuất thấu trời xanh ấy phải đợi đến hơn 20 năm sau mới được rửa sạch. Năm 1464, vua Lê Thánh Tông, vị minh quân bậc nhất lịch sử phong kiến Việt Nam, đã chính thức xuống chiếu minh oan cho Nguyễn Trãi. Nhà vua đã thốt lên câu thơ bất hủ khẳng định nhân cách của ông: ức trai tâm thượng quang khuê tảo, nghĩa là tấm lòng ức trai sáng tựa sao khuê. Đặc biệt, nhà vua đã cho tìm kiếm người con trai duy nhất sống sót sau thảm án là Nguyễn Anh Vũ và bổ nhiệm làm quan trị huyện, cấp cho 100 mẫu ruộng để thờ cúng tổ tiên. Hành động này không chỉ trả lại sự trong sạch cho một trung thần, mà còn là lời tạ lỗi muộn màng nhưng chân thành của vương triều nhà Lê trước vong linh người đã khuất. Thưa quý vị và các bạn, khép lại hồ sơ vụ án Lệ Chi Viên, lòng chúng ta không khỏi bùi ngùi xúc động. Gần 600 năm đã trôi qua, vườn vải Lệ Chi Viên xưa kia nay đã trở thành phế tích, cỏ cây đã bao lằng thay lá, nhưng câu chuyện bi thương về Nguyễn Trãi và Nguyễn Thị Lộ vẫn sống mãi trong tâm thức người dân Việt Nam. Vụ án Lệ Chi Viên là một bi kịch cá nhân, nhưng cũng là bi kịch của cả một thời đại. Nó là minh chứng đau xót cho sự tàn khốc của cuộc chiến quyền lực, nơi mà lòng nhân nghĩa đôi khi bị vùi dập bởi những mưu mô đen tối. Nhưng vượt lên trên tất cả cái chết và sự hủy diệt, tấm lòng yêu nước thương dân, tư tưởng nhân nghĩa vĩ đại và tài năng kiệt xuất của Nguyễn Trãi vẫn tỏa sáng rực rỡ như sao khuê trên bầu trời lịch sử, không thế lực đen tối nào có thể che lấp được. Ông vẫn đứng đó, sừng sững như một tượng đài bất tử trong lòng dân tộc. Lịch sử có thể có những trang buồn, nhưng chính từ những trang buồn đó, chúng ta học được những bài học quý giá về lẽ phải, về công lý và về sức sống mãnh liệt của sự thật. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian cùng Sử Talk đi qua những thăng trầm của lịch sử trong video ngày hôm nay. Nếu bạn có những suy nghĩ hay giả thuyết nào khác về vụ án này, đừng ngần ngại chia sẻ ở phần bình luận bên dưới. Chúng mình rất mong chờ được lắng nghe ý kiến của các bạn. Đừng quên nhấn nút đăng ký, subscribe và bấm vào biểu tượng chiếc chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thêm nhiều bí mật lịch sử thú vị khác. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn
trong những câu chuyện tiếp theo của Sử Talk.